Những lý do bạn nên sở hữu một em bàn phím cơ giá rẻ Xiaomi SEG05. Cái gì khó nhớ quá. Tên nó nằm ở đây. Trang bị layout 104 phím hỗ trợ cho làm việc và chơi game. Tương thích với hai hệ điều hành Windows và macOS. Wow. Sử dụng Automu Switch hỗ trợ lên đến 50 triệu lần nhấn. Có hai sự lựa chọn cho đem, đây là Blue Switch và còn một sự lựa chọn đó là Red Switch. Hỗ trợ lên đến 6 chế độ LED khác nhau, điều chỉnh như thế này các bạn. Đó. Giá đỡ này cực kỳ thông minh, điều chỉnh đến tận 3 cấp độ luôn nha các bạn. Mình có thể điều khiển, đây là cấp độ 3 độ nè, mình cấp độ 6 độ là mình sẽ mở cái nhỏ này lên 9 độ, cái này lên. Đó, hợp với tư thế của cái bàn tay của mình á, mình làm việc lâu nó sẽ không bị mỏi cổ tay các bạn. Thiết kế cây cáp công thái học giúp thoải mái êm ái khi bấm luôn nha.